Hôm nay trời đẹp quá hỉ. Làm con diều Khmer chơi không? Hết tre rồi. Thì làm bằng cáp quang cũng được. Để thử làm xem sao. Xin chào các bạn. Hôm qua trời đẹp và gió mát, chúng tôi có ý tưởng làm một con diều Khmer để thả chơi. Tôi lấy một số cáp quang có đường kính 3 ly đem ra trước sân nhà rồi cẩn thận cắt ra để được một nan đầu tiên với chiều dài 1m48 rồi để tạm ở đó, và cắt thêm nan thứ hai dài 80 cm. Tiếp tục cắt thêm nan thứ ba và thứ 4 dài 50 cm. Sau đó ta sẽ vẽ dấu lại ở giữa tâm của tất cả 4 nan, rồi lấy dấu tâm của nan số 2 xếp vào tới dấu tâm của nan số 1, nhỏ keo vào giữ chúng thành một chiều thẳng song song như thế. Tiếp theo, tôi lấy dấu tâm của nan số 4 xếp vào dấu tâm ở nan số 3 và xếp dấu tâm của hai nan này lên bên trên nan số 1 và 2, tạo thành một thanh với điểm giữa tâm dạng hình vuông và được xếp dần ra hai bên đầu ngoài trông như thế. Rồi buộc thêm dây thành từng đoạn ngắn ở thanh, giúp thanh được ổn định và chắc chắn hơn. Để có một thanh cánh cho diều, tôi sẽ tiếp tục cắt thêm cáp làm một thanh nữa có kích thước tương tự giống như vậy. Và đã có được hai thanh cánh. Kế tiếp, tôi đi lấy một thanh tre tròn với đường kính ở một đầu 2,5 cm và nhỏ về đầu còn lại khoảng 1 cm, cùng chiều dài 1m38. Nếu để nguyên thanh thì có vẻ khá nặng, nên tôi sẽ chẻ ra thành hai phần bằng nhau và chỉ dùng một phần để làm một thanh cái cho diều. Bây giờ tôi sẽ lấy thanh cái ra rồi từ một đầu trên của thanh đo xuống 13 cm và lấy điểm giữa tâm của một thanh cánh xếp vào tới dấu vừa có ở thanh cái, dùng dây buộc lại và đo từ điểm buộc này xuống tiếp 40 cm ở thanh cái. Ta lấy điểm giữa tâm của thanh cánh thứ hai xếp vào tới dấu ở thanh cái, buộc lại tại đó, và từ bên ngoài đầu cánh tôi sẽ bẻ cong hai đầu thanh vào nhau rồi mới cố định lại. Ở đây khoảng ghép của hai đoạn dài khoảng 6 cm và qua bên đối diện làm tương tự giống như vậy. Để tạo thành hình cánh cân đối, tôi sẽ vẽ dấu thành các khoảng như bạn đang thấy. Dùng dây buộc giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh và đã có được một cánh diều cân đối bằng nhau ở hai bên. Sau đó tôi đi cắt thêm một nan kép với chiều dài 1m40. Ta sẽ vẽ thành dấu ở giữa tâm của nan rồi quay trở lại với khung diều. Từ điểm buộc tâm của thanh cánh dưới, tôi đo xuống 10 cm ở thanh cái và lấy điểm dấu giữa tâm của nan vừa có xếp vào tới dấu ở thanh cái. Ta buộc cố định tại vị trí này rồi tiếp tục làm theo cách mà bạn đang thấy trong video. Đến đây tôi sẽ lấy cuộn cáp 2,5 ly ra và cắt một nan với chiều dài 1 m xếp vào vị trí như bạn thấy, dùng dây buộc lại. Việc này giúp phần giữa có lực chịu tốt hơn. Tiếp theo tôi sẽ cắt thêm một nan cáp 2,5 ly dài 1m20. Ta cũng sẽ vẽ thành dấu ở giữa tâm của nan này rồi quay lại khung diều, đo từ vị trí như bạn thấy xuống dưới 31 cm ở thanh cái và lấy điểm giữa tâm của nan trước đó xếp vào tới dấu vừa có tại thanh cái, cố định tại đấy, rồi bẻ cong từ đầu ngoài nan vào. Ta sẽ buộc lại như cách mà bạn đang thấy ở đây. Tuy nhiên cáp sẽ dễ bị lật nên tôi cần gắn ngang qua một thanh tre chịu lực để giữ chúng được ổn định. Sau đó dùng hai nan cáp 3 ly đã được nối vào nhau và dài 26 cm xếp điểm giữa tâm của đoạn cáp vào phía cuối ở thanh cái, dùng dây buộc lại. Đồng thời buộc thêm dây ở hai bên phía trên nối xuống hai bên đầu ngoài của nan này. Và phía trên đầu được buộc thêm một hình cong. Như vậy chúng ta đã có được một bộ khung giống với diều Khmer. Giờ tôi sẽ may cho diều một chiếc áo để hoàn thành một con diều trông cũng khá thú vị. Việc còn lại là nối dây lèo rồi gắn thêm phía dưới một bộ đuôi thật dài và phía trên đầu diều một chiếc lá răng.
Trời gió yếu quá, không biết thả có lên được không ta. Cứ thả đại đi. Thả dây nào đây? Thả dây dù trắng 1 ly đi. Kéo dây đi đi. Đưa dây đây thả cho. Này. Đã không? Đã. Bạn thấy mặc dù gió yếu nhưng diều vẫn bay lên được, làm chúng tôi cảm thấy hào hứng vì đã có thêm một con diều mới để thả chơi cũng rất vui.